Soja đưa ông bố chồng đi chữa bệnh. Nashima cảm thấy có gì đó không ổn. Cô đề nghị đi cùng, nhưng Soja không cho, bảo cô ở lại trông bọn trẻ. Nashima nói con mình đã lớn, con trai lớn tự chăm được, nhưng Soja vẫn không đồng ý. Hai bên còn xảy ra tranh chấp. Ông bố chồng lại trách Nashima, bảo cô quay về đi, đừng làm lỡ việc chữa bệnh. Nói xong ông liền rời đi. Nashima gọi con trai lớn, muốn anh đi cùng. Soja nói, không ai được theo, chỉ mình cô và ông là đủ. Nashima nói với Soja, hai người chắc chắn không phải đi khám, rốt cuộc là đi làm gì? Soja nói, không cần cô xen vào. Ông bố chồng thấy họ giằng co, liền dừng lại nói với Nashima, bảo cô đừng nói nữa, ông lại đau đầu rồi, đồng thời giục Soja đi nhanh. Ông bố chồng rời đi. Nashima tìm con trai lớn, hỏi vì sao đã gọi mà anh không qua. Con trai lớn nói, nếu ông không cho theo thì thôi, bảo Nashima đừng quá lo, họ chỉ đi khám bệnh, có Soja đi cùng là đủ. Nashima nói, chắc chắn có vấn đề, không thể là đi khám đơn giản. Hôm qua khi gọi bác sĩ, Soja còn cản trở, hôm nay lại chủ động đưa ông đi, còn không cho ai theo. Cô nhắc con trai lớn, phải cẩn thận chuyện căn nhà, đừng để Soja lợi dụng. Con trai lớn nói, không thể nào, ông sẽ không giao nhà cho Soja. Bảo Nashima đừng nghĩ nhiều. Nashima nói, ba mẹ chồng đã ở lều cùng họ 2 ngày rồi. Trong lúc đó ông và Soja luôn ở cùng nhau, biết đâu Soja đã nói gì khi không có ai ở đó. Hơn nữa ông đi rất nhanh, không giống người đang bệnh. Con trai lớn vẫn cho là Nashima suy nghĩ quá nhiều. Anh bảo cô đừng can thiệp. Nhân lúc họ không ở nhà, cả nhà vào phòng khách cho ấm. Anh gọi Lee Min-ho ra khỏi lều, dẫn cậu vào nhà lớn. Con trai lớn quá chủ quan, nếu nhà bị Soja chiếm, anh cũng không hay biết. Nhân lúc ông và Soja ra ngoài, con trai lớn đưa Nashima và bọn trẻ vào phòng khách sưởi ấm. Vừa vào đã gặp ba mẹ chồng. Bà hỏi vì sao không đi cùng ông. Con trai lớn nói, Nashima đã hỏi, nhưng ông không cho theo, chỉ cần Soja là đủ. Ba mẹ chồng nói, bà thấy hai người đi cùng rất đáng ngờ. Con trai lớn bảo bà đừng lo, anh muốn nhân lúc Soja không có, chơi với bọn trẻ một lát. Anh lấy cầu trượt ở góc nhà ra, đề nghị mang vào phòng khách chơi, cùng chơi với bọn trẻ. Anh thấy cầu trượt bẩn, bảo Nashima lau sạch. Làm xong xuôi, hai người khiêng cầu trượt vào phòng. Trong phòng có lò sưởi, rất ấm áp. Bọn trẻ chơi ở đây cũng không bị lạnh, vì sống tách nhau. Họ đã lâu không chơi cùng bọn trẻ như vậy. Người lớn vui, trẻ con cũng vui. Lee Min-ho nói, không muốn xa bố mẹ, muốn họ dọn vào ở chung, như vậy ngày nào cũng được chơi cầu trượt. Con trai lớn nói không được, chỉ khi ông và Soja vắng nhà mới có thể sang chơi với các con một chút. Một lúc sau, ba mẹ chồng thấy sắp đến giờ, liền giục họ về, tránh gặp Soja. Lại phát sinh chuyện. Con trai lớn bảo bà yên tâm. Anh nói, họ đi chưa tới 1 tiếng, có lẽ mới bắt đầu kiểm tra, chưa thể về sớm. Họ hiếm khi chơi với con, nên muốn chơi thêm chút. Bà khuyên không được, đành để họ tiếp tục. Một lúc sau nữa, người quay phim nghe tiếng cửa. Ông và Soja đã về. Anh vội báo cho con trai lớn, nhưng đã muộn. Họ đã vào phòng khách. Soja nhìn thấy con trai lớn, liền hỏi ai cho vào. Con trai lớn nói, đây không phải nhà cô không có quyền cấm. Soja nói, đây là nhà của cô, mọi việc cô quyết. Ông cũng bảo họ rời đi, sau này không có việc thì đừng tới. Con trai lớn và Nashima đành rời đi. Soja và ông trở về, bắt gặp họ trong phòng khách, liền đuổi ra ngoài. Ông cũng nói, sau này không có việc thì cấm vào. Con trai lớn và Nashima rời đi. Soja còn đuổi theo, hỏi họ có lấy đồ gì không. Nashima nói, chỉ chơi với bọn trẻ, không đụng vào đồ đạc. Soja không tin, nói chắc chắn họ đã lấy đồ. Nếu không nói thật, cô sẽ sang lều tìm. Con trai lớn phản bác, hỏi cô có vấn đề gì không? Sao lúc nào cũng nghi oan? Nếu không tin, cứ hỏi bà mẹ chồng, xem có mất đồ không. Soja nói, họ cùng một phe, không tin ai cả. Rõ ràng là cố tình gây sự, ngày nào cũng soi mói, bịa chuyện vô cớ, mục đích là đuổi họ đi. Soja đẩy con trai lớn về lều, muốn sang lều kiểm tra, xem có dấu gì không. Con trai lớn ngăn lại, không cho cô sang, và hỏi họ đã đi đâu. Nếu thật sự đi khám, không thể về nhanh như vậy, có phải đã đi nơi khác?
Soja nói, đi đâu không cần báo, bảo con trai lớn lo việc mình, cấm họ vào phòng khách, lại hỏi đã lấy thứ gì. Con trai lớn nói, chúng tôi chỉ chơi với con, không ai lấy đồ của cô. Soja nói, nhẫn cưới của cô bị mất, hỏi có phải con trai lớn lấy không, anh bảo đừng vu khống, anh chưa từng vào phòng cô, cũng không biết nhẫn ở đâu. Sau đó hai bên tiếp tục tranh cãi, Soja bị ngã xuống, cô lại buông lời khó nghe, con trai lớn yêu cầu cô im lặng, nếu không thì dừng lại ngay. Soja vẫn tiếp tục nói, con trai lớn lại tiến tới ngăn cản, không khí hôm nay quá căng thẳng. Soja liên tiếp bị ngã 2 lần, cô không còn hung hăng như trước. Con trai lớn và Nashima cũng không để ý nữa, họ quay người rời đi. Soja bắt đầu làm loạn, ngồi xuống đất khóc lóc, la lên rằng con trai lớn ức hiếp cô. Con trai lớn lo hàng xóm nghe thấy, liền quay lại khuyên Soja về đi, cô đã ra ngoài cả buổi chiều rồi, hai đứa nhỏ chắc chắn đang đói, bảo Soja về cho chúng ăn, nhưng Soja không chịu đi, cô nhìn chằm chằm đòi nhẫn, con trai lớn nói mình không lấy, Soja yêu cầu mua cái khác, Nashima đáp lại ngay, nhẫn của tôi, còn bị con trai lớn đem đi lo việc, đến giờ vẫn chưa mua lại cho tôi. Soja nghe vậy, lại càng mất kiểm soát, cô nói nhẫn của Nashima đã bị đem đi, thì nhẫn của mình chắc cũng vậy, rồi tiếp tục đòi con trai lớn bồi thường. Soja đúng là rất dai dẳng, nhẫn có thật sự mất hay không, chỉ mình cô rõ nhất. Nhìn phản ứng của con trai lớn, rõ ràng anh không hề lấy nhẫn, nếu không anh cũng không tức giận đến vậy. Soja lại một lần nữa bị ngã, con trai lớn khẳng định mình không lấy nhẫn, nếu không tin thì cứ vào lều tìm. Đây là nhượng bộ hay muốn tự chứng minh? Chỉ anh tự biết. Con trai lớn quay về lều, gọi Soja vào tìm nhẫn, xem có ở trong lều không, nhưng Soja lại không vào. Cô nói nhẫn chắc chắn không ở lều, nếu có thì anh đã không cho tìm, nên yêu cầu mua lại, nói cho cùng là muốn có nhẫn, bằng mọi cách, không mua là không xong. Soja còn va chạm với Nashima, Nashima bị ngã xuống, con trai lớn lập tức can thiệp, yêu cầu Soja rời khỏi khu đất này, anh sẽ không mua cho cô bất cứ thứ gì, sau này cũng không cho Soja quay lại, nếu còn tới sẽ bị ngăn cản. Soja bị đuổi đi, con trai lớn vén lều định nghỉ ngơi, nhưng đi một vòng rồi lại ra, anh nói trong lều quá lạnh, không thể so với phòng khách. Nashima nói, phòng khách có lò sưởi, còn lều thì không có gì, khuyên anh mai đi làm, có tiền thì đổi lều tốt hơn, ít nhất đặt được lò sưởi. Người quay phim mang nhiều đồ tới cho vợ cả, Abu nhận rồi đặt lên kệ, thấy có thịt kiêu, anh nói với người tốt là có thịt ăn rồi. Người quay phim hỏi Abu, anh không đi tìm vợ cả sao? Abu bảo đừng hỏi nữa, anh sẽ không đi tìm, trừ khi vợ cả tự quay về. Abu rốt cuộc muốn gì? Chẳng lẽ muốn sống cùng người tốt? Cách làm này quá đáng. Mới yên ổn được mấy hôm, tính cách cũ lại xuất hiện, toàn suy nghĩ lệch lạc. Người tốt cũng vậy, vợ cả không ở nhà, sao cô lại ở đây mãi? Người quay phim thấy Abu đi, liền hỏi người tốt, cô định ở lại luôn sao? Cô không trả lời, không biết đang nghĩ gì. Abu quay lại xem đồ, do người quay phim mang tới, rồi bảo người tốt đun nước nấu thịt. Cô nói thịt chưa cắt, cần cắt xong mới nấu. Abu nói, cắt thịt không phải việc một người, lát nữa anh phụ giúp. Hai người cùng làm, nhìn vào thấy không thoải mái. Abu đang làm gì vậy? Đuổi vợ cả đi, rồi lại thân thiết với bạn của vợ mình. Con gái lớn lấy thịt cho vào chậu, Abu cầm dao tới cắt, thấy thịt ít, liền giục lấy thêm. Cô lấy thêm vài miếng, gói phần còn lại cất tủ lạnh, rồi đi làm việc khác. Abu cắt thịt một mình. Anh hỏi người tốt, bình thường thích ăn thế nào? Cô không trả lời. Abu lại gọi, nói thịt khó cắt, bảo cô sang giúp. Ý đồ đã quá rõ, muốn thân thiết hơn. Con gái lớn qua giúp, rồi nói với Abu, cô ở đây lâu không hợp, đợi con gái lớn khỏi ốm sẽ đi. Abu không cho đi, nói bọn trẻ cần cô chăm, đợi vợ cả về rồi hãy đi. Abu thật quá đáng, không đi tìm vợ cả, chỉ giữ con gái lớn ở lại. Ấn tượng ban đầu cũng đổi khác, chẳng lẽ cô cũng có ý khác? Hai người cắt thịt xong, Abu lại theo cô nấu ăn, cứ đứng nhìn không rời. Cô thấy ngại nên tránh đi, nói mình đi dọn nhà. Con gái lớn đang nấu, Abu lại sang giúp, cứ đứng nhìn cô đành rời đi, nói đi làm việc khác, bảo Abu tự làm. Abu nói,
chỉ vì thấy cô vất vả nên mới giúp. Bảo cô đừng đi, còn dạy cô nấu thịt, nói mình nấu rất ngon. Bảo cô học theo, cô từ chối, nói không muốn học, một người nấu là đủ. Bảo Abu tự làm. Cô đi dọn nhà, cô lau tivi, người quay phim theo sau, khuyên cô nên rời đi. Chỉ khi cô đi Abu mới tìm vợ cả. Cô nói con gái lớn đang ốm, bé út cũng đang ốm, cô không yên tâm nếu rời đi, còn phải cho bé uống thuốc. Abu bận nấu ăn, bé út tới chơi, anh lại gọi cô, bảo cô trông bé, nói sẽ nấu thịt cho cô. Cách sai khiến giống hệt với vợ cả. Không coi cô là khách, cô bế bé út đi uống thuốc, chăm sóc khá cẩn thận. Bé uống thuốc suôn sẻ. Abu nấu thịt gần xong, cho thêm gia vị. Khuấy vài lượt, rồi gọi cô sang xem, nói mình làm rất ổn. Cô nhìn qua bảo được, Abu lại khuấy tiếp, còn bảo cô lại ngửi thử, xem có thơm không. Trước đây với vợ cả, Abu không như vậy, giờ thì chủ động trò chuyện, nói không ngừng, khiến người khác khó hiểu. Hành vi của Abu thật sự có vấn đề, mọi người nghĩ sao? Hôm qua Soja đưa ông bố chồng ra ngoài đi dạo, về nhà thì bệnh của ông cũng đỡ hẳn, đầu cũng không còn đau nữa, cả người đều có sức hơn, còn có thể bế con gái út của con trai lớn. Làm xong Soja nói với ông hồi phục nhanh như vậy là nhờ công của cô, chính cô đã đưa ông vào thành phố chữa trị, không giống con trai lớn chỉ nói suông, chưa từng đưa ông đi đâu. Cô bảo ông sau này đừng dựa vào con trai lớn, chỉ có cô mới đáng tin. Nói xong thì đi làm việc khác. Một lúc sau ông nghe như có mưa, liền đi ra xem thử, mở cửa sổ ra thì thấy đúng là đang mưa. Ông nói con trai lớn vẫn còn ở ngoài lều sao, ông muốn qua xem tình hình, xem con trai lớn thế nào rồi. Lời này bị Soja nghe thấy, cô ngăn ông không cho đi, nói con trai lớn không đáng để ông quan tâm, nếu lều không ở được thì họ sẽ tự đi thuê nhà, nhân lúc mưa to càng dễ đuổi họ đi. Nhưng ông vẫn nói phải đi xem con trai lớn, cho họ vào tránh mưa. Nói xong ông mở cửa đi ra, Soja liền đuổi theo. Ông nói với cô, để con trai lớn dầm mưa ngoài kia, hàng xóm sẽ cười chê. Ông không muốn mang tiếng, bảo Soja đừng cản nữa. Soja kéo ông lại, bắt ông phải nghe lời cô. Cô nói hôm qua lúc đi chữa trị, ông đã hứa không để ý đến con trai lớn, sao giờ lại đổi ý? Ông nói mưa lớn quá, dù sao con trai lớn cũng là con ruột, ông không nỡ để con dầm mưa. Soja nói, mưa càng lớn càng tốt, như vậy mới đuổi được con trai lớn, không cho dựng lều ở đây nữa, hàng xóm cũng không nhìn thấy, sẽ không ai bàn tán. Cô nói vậy cũng là vì ông, mưa to thế này, nếu ông dính mưa chắc lại đau đầu, đến lúc đó ông bệnh, cô cũng không yên lòng. Ông bố chồng tuổi cao dễ dao động, nghe vài câu của Soja lại đổi ý, không để tâm đến con trai lớn nữa, bị Soja kéo vào phòng khách. Soja vừa nói xấu con trai lớn, vừa sắp xếp cho Lee Min-ho chơi cùng hai đứa nhỏ, không được bắt nạt chúng. Lee Min-ho gật đầu đồng ý, may là cậu bé còn nhỏ nên chưa hiểu chuyện, nếu lớn hơn chắc chắn đã không nghe. Sắp xếp xong cho Lee Min-ho, Soja vào bếp lấy thuốc cho ông. Lee Min-ho rất ngoan, thật sự dẫn hai đứa nhỏ chơi. Soja đưa thuốc cho ông, giục ông uống ngay, còn nói chỉ có cô mới tốt với ông, luôn nhắc ông uống thuốc đúng giờ. Con trai lớn và Nasima đều không làm được, họ cũng không quan tâm ông, bảo ông đừng nghĩ tới họ nữa. Soja rất giỏi chia rẽ, cô không cho con trai lớn và Nasima vào phòng khách, chỉ mình cô nhắc ông uống thuốc. Ông uống thuốc xong, lại bảo ba mẹ chồng mang thuốc đi cất. Ba mẹ chồng cất xong thì quay lại trò chuyện với ông. Một lúc sau, Soja mang cốc và đường đến, nhắc ông uống trà. Ba mẹ chồng hỏi Soja, sao chỉ mang có một cốc, tôi cũng muốn uống. Soja đáp, cô chỉ phục vụ ông, nếu bà mẹ chồng muốn uống thì tự đi lấy cốc, cô không có nghĩa vụ chăm sóc bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng tức đến mức muốn nói nặng lời, nhưng Soja chỉ chăm chăm lấy lòng ông. Cơm đã nấu xong, Soja lại bảo Lee Min-ho bưng đồ, dặn trải khăn ăn ra, nhưng cậu bé còn nhỏ, không biết trải, chỉ đặt khăn trước mặt ông. Ông nói Lee Min-ho đã lớn rồi, nên học làm việc nhà, nếu chưa biết trải khăn thì mang cốc trà đã uống và đường đi cất. Cậu bé thật sự làm theo, cầm hết đồ ông đưa.
Ông lại với tay lấy khăn từ con gái út, trải ra chờ ăn cơm. Soja mang bánh mì đến, rồi bưng các món khác lên, đặt hết trước mặt ông, bảo ông ăn trước. Ở nhà ông luôn được ưu tiên. Bà mẹ chồng thấy đồ ăn để xa bọn trẻ, sợ chúng không với tới, nhắc ông dịch đồ lại. Ông lúc này mới nhích tay. Ăn xong bữa, Soja nói hai đứa nhỏ buồn ngủ, cô đưa chúng đi ngủ, bảo bà mẹ chồng rửa hết bát đũa, cô không quản nữa. Ăn xong, Soja vào phòng dỗ hai đứa nhỏ ngủ, ông nằm nghỉ ở phòng khách. Bà mẹ chồng rất lo cho con trai lớn, vì bên ngoài đang mưa, con trai lớn không nấu ăn được. Bà mẹ chồng lấy đồ ăn đã chuẩn bị sẵn, định mang cho con trai lớn, để tránh bị Soja phát hiện. Bà mẹ chồng hỏi người quay phim, Soja đang làm gì? Người quay phim nói, Soja đang dỗ hai đứa nhỏ ngủ. Ông dặn Good đừng mang đồ ra ngoài, kẻo bị Soja phát hiện. Nhưng bà mẹ chồng không nghe, bưng đồ ăn rời khỏi nhà. Người tệ nhất chính là ông, đến con ruột cũng không bảo vệ. Mưa vẫn rất to, nước đã đọng trên mặt đất. Con trai lớn đang dùng sảnh thoát nước. Good bảo anh dừng lại nghỉ, nói mình mang đồ ăn đến, rồi gọi anh qua lấy. Bà mẹ chồng quay về lấy củi khô, để nhóm lửa sưởi ấm. Bà mẹ chồng đi rồi, con trai lớn lại tiếp tục thoát nước. Nasima bảo anh dừng lại, khuyên nên dọn bếp trước, vì trời quá lạnh, đợi bà mẹ chồng mang củi về, nhóm lửa sưởi rồi hãy làm tiếp. Nhưng con trai lớn nói bếp đã ướt, dù có củi khô, cũng không đốt được. Mặc cho Nasima khuyên, anh vẫn không dọn bếp, tiếp tục thoát nước. Bà mẹ chồng mang củi khô về, giục Nasima dọn bếp sưởi ấm. Nasima nói con trai lớn không cho, anh nói bếp đã ướt, lại còn đang mưa, không thể nhóm lửa. Bà mẹ chồng nói vẫn nhóm được, bảo đừng nghe con trai lớn, giục Nasima giúp dọn. Nasima đành làm theo, cùng bà mẹ chồng dọn bếp. Mưa càng lúc càng lớn, một lúc sau, bà mẹ chồng thật sự nhóm được lửa. Bà nói với Nasima, củi ướt thì dùng thêm nhiên liệu, đổ nhiều một chút là được. Bà mẹ chồng vẫn là người có kinh nghiệm, củi cuối cùng cũng nhóm được lửa. Nhưng chuyện bà mẹ chồng lén đưa đồ ăn cho con trai lớn không thể giấu được nữa. Việc bà mẹ chồng mang đồ ăn cho con trai lớn đã bị Soja phát hiện. Cô hỏi ông bố chồng, có phải ông đồng ý cho mang đồ đi không? Trong nhà vốn đã không nhiều đồ ăn, cho con trai lớn rồi thì họ ăn gì? Ông nói mình không cho phép, là bà mẹ chồng tự quyết. Soja chỉ vào người quay phim, hỏi vì sao lúc mang đồ đi, người quay phim không nói với cô, còn nói người quay phim cũng là đồng lõa. Ngày mai bắt buộc phải mang vật tư đến, để bù lại phần thiệt hại cho cô. Sau đó Soja lại đi tìm Lee Min Ho, không cho cậu bé ở phòng khách sưởi ấm, bắt cậu về căn phòng nhỏ, không có sự cho phép thì không được vào phòng khách. Soja thật sự quá đáng, đồ ăn đưa cho con trai lớn, đâu liên quan gì đến Lee Min Ho. Nhưng cô lại trút giận lên cậu bé. Soja nhốt Lee Min Ho trong phòng, la hét đòi đi tìm bà mẹ chồng, hỏi vì sao lại mang đồ cho con trai lớn. Ông bố chồng kéo cô lại, nói với Soja, dù sao bà ấy cũng là bà mẹ chồng của cô, sao lại gọi như vậy. Ông không cho Soja đi tìm, bảo cô ở nhà đợi bà mẹ chồng về ông sẽ nói chuyện. Soja nói, mình đối xử tốt với ông như vậy, vậy mà ông vẫn thiên vị bà mẹ chồng. Thực ra, ông bố chồng không hề đánh Soja, nhưng Soja lại nói ông đã đánh cô. Khăn trùm đầu của cô cũng bị bẩn. Ông đặt chiếc dép trong tay xuống, nói rằng ông không muốn động tay, chỉ muốn ngăn cô đi tìm bà mẹ chồng. Bên ngoài vẫn đang mưa, nếu xảy ra xô xát sẽ rất nguy hiểm. Soja lại nói, ông thiên vị bà mẹ chồng, chính vì được thiên vị nên bà ấy mới dám mang đồ cho con trai lớn. Cô nhất định phải dạy cho bà ấy một bài học, để sau này không dám mang đồ cho con trai lớn nữa. Soja liên tục xúc phạm bà mẹ chồng, ông bố chồng cũng không chịu nổi. Ông nói với Soja, không được gọi bà mẹ chồng như vậy nữa. Lúc này con trai lớn và Nasima bước vào. Con trai lớn nói, bà mẹ chồng là mẹ của anh, không phải người để sỉ nhục, yêu cầu Soja phải tôn trọng. Soja vẫn tiếp tục xúc phạm. Con trai lớn và Nasima không chấp nhận, không khí trở nên căng thẳng. Nhưng Soja vẫn tỏ ra ngang ngược, nói sau này vẫn sẽ gọi như vậy, vì bà mẹ chồng mang đồ ăn cho con trai lớn, cho rằng bà ấy không nghĩ cho nhà này. Con trai lớn càng tức giận, anh nhấn mạnh bà ấy là mẹ mình, không cho phép Soja xúc phạm. Trời vẫn đang mưa, mọi người đứng cãi nhau ngoài sân, quần áo đều đã ướt sũng, không ai chịu dừng lại. Soja vẫn tiếp tục lớn tiếng, đòi đi tìm bà mẹ chồng. Con trai lớn yêu cầu ông bố chồng can thiệp, không thể để cô tiếp tục xúc phạm, nhưng ông lại nói nguyên nhân là vì bà mẹ chồng đưa đồ ăn. Chuyện bắt nguồn từ con trai lớn.
bảo anh tự giải quyết. Thấy ông không can thiệp, Soja càng làm tới. Cô nói sẽ đi dạy cho bà mẹ chồng, rồi chạy ra ngoài. Con trai lớn nói, đồ ăn là do anh nhờ mang, không liên quan đến bà mẹ chồng. Nhưng Soja vẫn không nghe. Cô nói nếu không ngăn, lần sau bà ấy vẫn sẽ mang đồ. Nói xong lại chạy đi. Gặp bà mẹ chồng, Soja liền xông tới, bắt bà trả lại đồ ăn. Con trai lớn và Nasima vội tách ra. Soja la hét nói mình bị bắt nạt. Ông bố chồng khuyên cô về nhà, quần áo ướt hết rồi dễ bị cảm. Soja đứng dậy, nhưng không quay về phòng khách, còn dọa sẽ phá lều của con trai lớn. Con trai lớn đẩy cô ra xa và cảnh cáo, nếu dám phá lều, anh sẽ không nhượng bộ. Soja đứng dậy khỏi vũng nước, giày dép đều ướt hết. Con trai lớn nói với cô, không phải đòi phá lều sao, cứ làm đi. Soja lại không dám nữa. Cô quay sang đòi bà mẹ chồng trả lại đồ đã đưa. Bà mẹ chồng nói đồ đã ăn hết, con trai lớn và Nasima đã ăn rồi. Soja không tin nên chạy về lều. Trong lều, cô thấy đồ ăn bà mẹ chồng mang đến, liền báo với ông bố chồng đòi lấy lại. Lần này ông đứng ra hòa giải, bảo Soja bỏ qua, quần áo đã ướt hết, không thấy lạnh sao, về thay đồ đi. Có lẽ Soja thật sự lạnh, cô chịu rời đi, nhưng lúc đi còn ném đá về phía con trai lớn. Ông bố chồng sợ xảy ra chuyện, liền kéo Soja vào phòng khách, nói đồ ăn đó đã bị ăn rồi, có lấy về cũng không dùng được, cứ để họ đi. Soja chỉ vào bà mẹ chồng, bảo ông không cho bà ấy về nhà. Ông đẩy Soja đi, bà mẹ chồng cũng ướt hết người. Bà bước vào sân, Soja lại đuổi bà, không cho vào nhà. Bà mẹ chồng nói, đây là nhà của tôi, sao tôi không được vào? Soja nói, nhất quyết không cho, bắt bà ra ở lều cùng con trai lớn. Ông bố chồng tới, bảo bà mẹ chồng đi thay đồ trước, rồi quay sang nói Soja, dù sao bà ấy cũng là mẹ chồng, không thể đối xử như vậy. Soja lại tiếp tục mắng chửi, nói bà ấy mang đồ cho con trai lớn, mà ông còn che chở. Ông bố chồng bỏ đi, Soja còn ném dép về phía bà. Con trai lớn vẫn đang đào rãnh thoát nước, người quay phim bảo anh dừng lại, mưa lớn thế này, đào cũng vô ích. Con trai lớn nói nếu không đào, nước sẽ làm ngập bếp, đến lúc đó, họ sẽ không còn chỗ nấu ăn và ngủ nghỉ. Nghĩ lại, có lẽ nghe theo ông bố chồng, chuyển vào kho ở, còn đỡ bị mưa. Con trai lớn lại do dự, nghĩ đến việc quay về thỏa hiệp, ở kho. Nasima lập tức phản đối, nói mình sẽ không quay lại đó. Con trai lớn hỏi, không ở kho thì ở đâu? Nasima nói, họ đã có đất rồi, không thể nghĩ cách xây nhà sao, dù chỉ mượn một gian, cũng không đến mức dầm mưa. Con trai lớn im lặng, người quay phim nhìn vào lều, bên trong đã ướt hết, đêm nay chắc chắn không thể ngủ. Nasima vào xem rồi cũng đi ra, giục con trai lớn tính chuyện xây nhà. Con trai lớn nói, Nasima chỉ biết thúc anh xây nhà, nhưng anh không có tiền, muốn xây cũng không được. Hai người bắt đầu cãi nhau. Xem ở đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.